Hello, xin chào anh em đã quay trở lại mình là Labet. Hôm nay mình sẽ làm video hướng dẫn anh em cách xây dựng class DK của Megamu Session 15. Sẽ khác với những session khác 15 khác vì mỗi nhà phát hành họ sẽ thay đổi chỉnh sửa class sao nó phù hợp cân bằng class trong phiên bản phát hành của họ, để thay đổi về skill, delay skill. Ok, để bắt đầu đi vào class DK, ta sẽ nói về ưu điểm. DK là một class máu trâu, đam to, rất thích hợp làm tăng cơ, mở con bát cho tem cho vui. Còn về nhược điểm, DK là một class tay ngắn rất là vất vả trong việc đi chơi, đi chan, đi boss. Ok, về lối đánh của con DK khi PvP nó sẽ là thuộc kiểu dạng là áp sát, dồn đam, kết liễu, dồn đam, sốc đam và kết liễu đối thủ. Ok, để bắt đầu đi vào bên trong về phần cơ bản thì cơ bản DK là khi mà anh em cày ra set ở con Megamu này thì max ra set là từ 1 đến 200. Thì từ ra set 1 đến 200 thì anh em tập trung vào chan ra set, thì skill chính để anh em chan ra set được cái mốc đầu đấy thì anh em sẽ dùng skill như mình nhá, là mình sẽ dùng rút, xoay kiếm và hú sói cho nó từ ra set 1 cho đến max 200. Ok, bảng skill mình sẽ để ở đây cho anh em tham khảo skill cách kiếm và NPC bán skill DK của Megamu này. Đấy. Ok, từ cái mốc mà khi anh em mắc reset rồi, bắt đầu anh em tập trung cày master. Thì thường ấy, trong giai đoạn cày reset anh em đã cày master rồi, và thường là người ta mắc reset thì người ta cũng đã mắc 800 level master. Từ 800 level master trở lên thì anh em sẽ tra được trên map đẹp Zumeon này, thì bắt buộc anh em phải có đồ. Đồ thì anh em ít nhất là một bộ đồ full. Nếu không có đồ thật anh em dùng một bộ đồ full thì anh em thể mua trong shop, anh em đi add full dòng vào. Để anh lên web người ta thêm dòng vào sẽ tốn M boy hoặc là M coin. Thì khi anh em chan đép này, skill chính để đi chan của con DK này nó sẽ là skin dậm đất này. Rất là vô lý, ở con season này skin chính là sẽ dậm đất, và khi đi BK nó sẽ skin chính nó vẫn là dậm đất. Dậm đất ở con Megamu DK Megamu này đam nó rất là to. Mình sẽ test cho anh em thấy cái đam nó rất là to. Đấy, dậm một phát chết luôn. Để ví dụ mình level cao thì mình sẽ đây, mình sẽ lên cái map này đi. 1001 đường DK của mình tại nó là max level master rồi. Để mình sẽ so sánh anh em thấy là skin ở đây là boss luôn này, đất của nó đấy, anh em thấy này, nó chỉ có thể là chỉ 2 kill là chết một con rồi nếu mà nó vào đam. Nhiều khi nó hay bị mít, nhưng mà nó vào đam một cái là cái độ đam của nó sốc rất là to. Đây là con boss ở Abit 3 này. Đấy, wow, đấy đây là con boss. Nó sẽ ra rất là cái nguyên liệu này. Đây là nguyên liệu vừa ăn boss được nên rút. Giờ mình tìm một con thường để test đam cho anh em thấy là skin dẫm đất của nó đam to như thế nào. Class DK của Megamu mình đang chơi này nó là thuộc class nó khó đánh nhất, khó chơi và khó BK. Đấy, con này là đấy, có thể dậm một phát sốc phát nó có thể chết luôn, 2-3 cọc máu nó cũng dập phát chết. Đây là so sánh với skin rút. Skin rút thì nó ngược lại, nó đam nó bé hơn nhưng mà sát thương của nó rất là dày. Đấy, lượng đam nó rất là dày luôn. Đó. Đây, đây. Tầm gió này nó rất đam nó nhỏ nhưng nó lại rất là dày, gây đam liên tục. Còn skill đất của nó đam to nhưng nó lại bị delay. Khi BK anh em phải kết hợp làm sao chúng ta dùng được dậm đất nhiều nhất có thể, có nghĩa là trong thời gian hồi dậm đất thì anh em sẽ dùng skin rút để gây sát thương liên tục vào đối phương để cho nó mất SD, với cả mình cũng hồi lại được SD. Khi BK ở session ở con Megamu này thì nếu mà anh em mà không gây đam vào đối thủ ấy là anh em sẽ không thể nào hồi lại được SD này, và anh em sẽ bị chết rất nhanh. Anh em bắt buộc anh em phải gây đam được vào sát thủ, vào đối thủ, nên là vừa làm cho đối thủ giảm SD đi, tụt SD, mất SD, và mình cũng sẽ hồi lại được SD đấy. Mình sẽ trâu bò hơn.
Một chút nữa mình sẽ nói về cái combo này. Bây giờ ta sẽ đi vào đập Master 4 này, Master 3, sorry. Về Master 3 đây thì anh em có thể nghiên cứu tham khảo bản Master 3 của mình. Thì đây mình cũng đã cộng đi tẩy lại rất nhiều lần trong cái thời gian quá trình trải nghiệm con DK của session này. Em có thể chụp lại và lấy làm tham khảo. Con DK này, cái phần combo này người ta sẽ rất ít cộng vì combo của con DK ở bên Megamu này nó sẽ không có nhiều đam. Nó lổ nhưng mà đam nó rất là bé. Và nó bị delay nữa, 6 giây một lần lổ như vậy. Đó, nên là rất ít người cộng vào đây. Không có ai dùng đi BK DK dùng vào cái này nữa. Họ dùng kết hợp với skill kiếm này nó có lổ nhưng mà đấy chỉ là cách người ta áp sát vào đối thủ thôi. Cái về Master 4 đấy, chỉ đam chính của nó là như mình nói là rộng đất là đam chính và anh em sẽ cộng mắc cái đam chính này. Cái phần dưới này chúng ta không quan tâm vì nó chỉ có tác dụng với quái thôi. Thừa điểm anh em thì cộng vào nó ra một chút hiệu ứng khi anh em đi chan thôi. Sau đó mắc đập đất rồi đến mắc skill rút. Mắc thừa điểm anh em cộng đến skill này. Không mắc được vì 1.1 nó không đủ điểm để mắc. Còn thừa mấy điểm là tẻ anh em cộng như này cho mình. Cái phần death book này tùy nối trường mỗi người nhưng mình thấy là không ai cộng mấy và anh em không cần quan tâm đến phần này. Phần này cũng vậy. Anh em có thể tham khảo. Rồi. Cái để về BK. Ở đây tiếp tục nói về đến phần quan trọng nhất khi PvP ở con Megamu này đó là Penta. Penta ở đây thì anh em theo mình ấy, nhưng con DK mình theo dùng ấy thì anh em khuyên anh em lên mua cái đất và cái lửa. Đây là lý do tại sao đây. Mình sẽ cho anh em xem cái bảng Penta này. Anh em nhìn vào bảng Penta này thì mình sẽ nói qua một chút. Anh em nhìn cái dòng cái cột màu vàng đó là cái Penta mà mình dùng nhá. Mình đang dùng là cái màu vàng thì đây là mình đang dùng cái lửa đây. Đang dùng cái lửa đây. File đây. File là lửa đây. Thì mình dùng lửa. Nếu mà mình đánh những người hệ dùng Wick, dùng gió kìa, mới dùng đắc, dùng bóng tối thì mình sẽ gây đam cho họ rất là to. Và ngược lại khi mình đánh với thằng mình đánh với thằng đất, với thằng nước thì đam của mình sẽ rất là thấp và giảm thủ và giảm đam của mình khi mình đánh với đất với nước đó. Thì sao mình bảo anh em kết hợp dùng đất với lửa khi đánh BK. Nhất là dùng lửa nó sẽ kích một chút về skill rút này. Và dùng đất nó sẽ kích một chút về skill dậm đất này. Mấy cả dùng hai cái này xen kẽ nhau vì anh em nhìn xuống cái dòng đất bên dưới hệ đất, nếu anh em dùng đất anh em sẽ đánh thằng nước với thằng lửa đau và anh em sẽ bị yếu hơn khi đánh với thằng bóng tối với thằng gió. Thì khi anh em đánh với thằng bóng tối với thằng gió ấy, bóng tối với thằng gió thì anh em sẽ chuyển sang anh em dùng cái file cho mình nó cứ thay đổi gặp kiện thay đổi với nhau đó. Nếu mà lại gặp thằng đất với thằng nước thì anh em lại chuyển sang dùng đất đấy, nó sẽ kỵ với thằng nó sẽ đánh thằng nước kia đấy. Khuyên anh em nên dùng hai cái loại này. Còn về DK Penta thì nó có nhiều, trong Penta nó lại có nhiều chia ra nhiều loại. Như cái này mình đang dùng là Strong Hot thì nó chuyên về thủ hơn. Đấy, dùng em thể đọc cái phần dòng vàng nó là chuyên về thủ. Còn về Lisa ở session này con Lisa nó khá là đắt. Nó đắt thì còn cái vỏ con Strong Hot này nó chỉ mất được khoảng 8 đến 10k một coin thôi. Nhưng mà cái vỏ của thằng Lisa này nó lại phải 250k đến 300k, nó gấp khoảng 25 đến 30 lần giá này. Đó. Thì cái đấy là cái vỏ, còn cái nhân bên trong thì anh em cũng nhìn vào cái hệ Lisa nhé. Như là cái mình đi hệ nửa thì cái dòng danh thứ hai này nó sẽ như là mình nửa thì nó sẽ ách tách thằng đất thì nó sẽ chuẩn này. Đấy, đánh gây đam cho bóng tối em nhìn danh 2 nhé, chuẩn này. Nước thủ đất đấy, dòng anh em chú ý dòng danh 2 nhé. Cái danh 3 nó bắt buộc phải PVP rồi, tất cả danh 3 đấy bắt buộc phải PVP hết đấy để đi đánh nhau. Đấy, nó sẽ tăng thủ khi đánh với đất là chuẩn này, tăng đam khi đánh với gió chuẩn này, tăng nét khi đánh với nước chuẩn này. Vậy cái Lisa này nó đủ tổ hợp của cả 5 hệ luôn. Đất nước nửa thì nó là của nó rồi thì không tính này, 4 hệ còn lại là nó có đầy tích đủ hết này. Còn về nhân 5 này là cũng rất là quan trọng này. Anh em sẽ tùy vào lối đánh, ví dụ như mình đang binh là bullet là nó có tác dụng là đánh
nó sẽ có 30% gây đam, nó xuyên vào máu ấy, đánh thẳng 16% máu luôn. Cái bullet này nó chỉ có tác dụng với cái Liza, anh em đi với Liza thôi. Nếu anh em đi bullet này với Stronghold nó không tác dụng, vì con Liza nó có crit đam nhiều thì nó mới lổ được cái bullet này. Anh em nhân 5 anh em có thể chơi bullet hoặc là chơi binh ring. Binh ring đây, binh ring là cái đây, binh ring có nghĩa là trói chân mục tiêu lại, target ấy, trói lại. Anh em tay ngắn mà anh em cần phải trói đối thủ lại để anh em dồn đam nhiều nhất và nó không cho nó chạy. Về phần benta, ok bây giờ mình sẽ đi test BK thử cho anh em. BK thì anh em sẽ áp sát vào đối thủ, dùng cái nước để áp sát lại. Cái nước này anh em cộng cái phần master bar này, em lướt đối thủ đây, một lướt. Nếu anh em muốn áp đấy, lướt này, lướt đối thủ, anh em muốn áp sát nữa thì anh em có thể dùng theo skin kiếm, anh em sẽ áp sát nó xong anh em sẽ chuyển sang dồn combo. Nhưng mình dùng combo đây là dùng Q rút đâm gió với dậm đất. Anh em làm sao mà chỉnh macro cho nó có, game này được phép dùng macro. Macro nó là một loại, có thể là một phần mềm thứ ba lặp lại thao tác. Anh em dùng macro trên con chuột hoặc bàn phím ấy, em phải cài, hoặc là nó có một vài cái bản macro người ta viết sẵn ra, anh em chỉ cần thay đổi timing và số skill. Cái macro này thì anh em sẽ phải tự tìm hiểu. Anh em tham gia vào những cái GUI lâu năm ấy, họ sẽ chỉ anh em cách dùng macro. Đây mình chỉ nói về con DK là đi BK anh em sẽ áp sát, muốn target mục tiêu này, áp sát mục tiêu, anh em thể kết hợp skin nhảy vào với cả skin kiếm. Sau đó anh em sẽ dồn đam bằng 3 skill mà mình nói đấy, là để nó để đua để cho nó dễ đánh. Đây nó cứ phải dùng control để gây được mục tiêu, nhảy bộ này, xong rồi dồn đam. Anh em sẽ dồn làm sao mà đó. Cái này nó không có beta nên mình chỉ là làm mẫu cho anh em xem thôi. Khi đi BK anh em làm sao căn chỉnh, làm sao cái lượng, cái thời gian bấm thay đổi cho 3 skill này nó tối ưu nhất có thể, ra nhiều dậu đất nhất. Hai skin đầu này chỉ để phá SD thôi, phá SD, phá cái SD đối phương, còn skin đam chính của nó là dậm đất. Nếu mà dậm đất mà khi mà nó hết SD nhá, mà anh em dậm đất một phát thì nó bay 300-400 cái máu là bình thường, là nó chết luôn. Và đặc biệt là khi anh em đi BK ở con Megamu này thì anh em bắt buộc phải gây được đam vào đối thủ, cố gắng làm sao gây được đam vào đối thủ nhiều nhất để mà nó rút SD của đối thủ và hồi lại SD của mình. Nếu mà anh em đánh một con tay dài nhá, mà anh em không đánh được vào người nó thì ngược lại anh em sẽ không thể hồi lại được cái SD này. SD ở trong BK của con Megamu này rất là quan trọng, nếu mà anh em chỉ cần hết SD phát là anh em chết luôn. Vì thế anh em căn chỉnh làm sao cái SD gần hết phát anh em phải bơm máu luôn. Thời gian bơm máu của con Megamu này nó cũng bị delay là 6 giây một phát. Anh em sẽ kết hợp dậm đất, nó ra dậm đất ra, áp sát này, xong rồi đâm gió rút dậm đất đam nó rất to, nó nổ mình luôn này, nổ xuyên SD luôn. Đó, còn về tăng boy thì anh em sẽ, boy này cho mình, anh cũng sẽ tham khảo boy của mình. Đó. Mình sẽ tăng NE nhiều hơn là SRR, vì đam chính của nó là dậm đất, mà dậm đất thì nó là NE. Đây, một chút về tăng boy đi. Mình sẽ để đây cho anh em tham khảo cái lượng boy mình tăng. Boy này là anh em khi đi đánh nhau ở các server 19 là anh em phải có cả cái dàn búp rồi. Anh em không nên cộng quá mắc 65.000 nhá. 65.000 quá boy là nó sẽ không có tác dụng. Không có tác dụng. Em căn làm sao mà cả búp vào đây mà nó chỉ quanh quẩn là 65.000 thôi, nó sẽ có tác dụng. Anh em có thể tham khảo các bạn, điểm này của mình anh em sẽ cộng theo mình cũng được. Và quan trọng là đồ con DK này ở season này nó rất là tốn kém, thuộc class rất là tốn kém nhất. Nó phải chơi hệ socket, và socket từ đây thì
Nói chung tùy vào kinh tế mỗi người, thì đây là mình đã full bộ socket 10 rồi. Socket ở đây thì chúng ta sẽ lấy những cái viên khảm chính là về về chỉ số ở con Megamu này ấy, cái giảm sát thương của nó max sẽ là 60%. Vậy là anh em có thừa, có khảm socket thừa thì nó cũng không tác dụng. Nó cũng không có tác dụng. Thì thế anh em sẽ cộng làm sao để cho nó tăng đủ 60% thôi. Ví dụ là set đồ này 5 món cộng với hai cái dinh, 4% với set đồ là tổng 7 món, 7 nhân với 4 giảm sát thương sẽ là 28% rồi. Vậy anh em cần thêm khoảng 42% giảm sát thương nữa là đủ 70%. Quên, sau đây anh em 60%. Anh em sẽ cần khoảng 32% nữa. Thì đây là mình chơi ship 10 nên là đây là mình khảm vẫn dư 3 viên ship 10, mỗi viên nó đã giảm sát thương. Là dòng đầu tiên này anh em thấy này, nó là 13%, 3 viên, 3 nhân với 13 nó là 39. Ở đây là mình đang thừa mất là 7% giảm sát thương. Anh em có thể thay ship 10 thành viên ship 7 hoặc là thấp hơn đấy, vì mình khảm thừa này nó sẽ không tác dụng đâu, nhưng mà khảm full 10 nhìn nó đẹp hơn, đẹp mắt hơn thôi. Nó sẽ kết hợp, thường thì mình sẽ khảm là 3 viên giảm sát thương 10 này và 2 viên dead. Đó, đến 2 viên dead này, hai món này mình khảm 2 viên dead đầu này thì mắc của nó 60% thôi, thay dead đấy nó sẽ. Và khảm tiếp theo là về boy, con này thì nó là chuyên về càng bao nhiêu boy nó càng khỏe, thì anh em sẽ khảm là LE này, Starter này và máu. Về cái phần AGI này ấy, thì anh em chỉ cần tăng cho nó mắc 1000 tốc độ đánh thôi là được rồi. Thì đây mình cũng chưa đủ 1000 này. Đập đất thì nó, em đi lấy cả búp vào nữa là nó lên được khoảng 1000. Thì skill khi anh em combo nó không, nó ít mít hơn, nó sẽ không bị mít kill. Tăng làm sao cho nó đủ 1000 nhé. Đây là khi mà mình lấy búp vào nữa là nó sẽ lên được đến 1000. Mình nghĩ sẽ lấy búp cho anh. Vẫn bị thiếu mất. Đất thì lại được 1000 tốc đánh nha. Ở kia cũng được. Đây. Em có nghĩa là anh em sẽ cộng thêm một chút đây cho nó dư giả 1000 thì nó sẽ skill nó ra nhanh hơn. Nó sẽ không bị mid kill. Bên này hơi lag, chỗ này đông quá. Với cả bên này đồ họa họ làm có nhiều chi tiết quá đâm ra nó hơi lag. Và hai cây vũ khí thì anh em cũng khảm, điều kiện anh em khảm xích 10 đó nó sẽ khỏe. Vũ khí thì class nào nó sẽ khảm như nhau rồi. Đầu tiên là Dam Excellent, Dam Skill, băng Dam Skill này, set này, Dam Excellent này. File là file bao gồm là file Attack với Wizard này, file Min Dam. Còn Max Dam nó sẽ Max Attack ấy nó không tác dụng đâu, viên Max ấy không tác dụng, và nó sẽ dùng viên Min. Viên cuối là viên Dam Never. Đấy. Thì class nào cũng như thế này rồi. Còn về bông tai thì anh em nếu có điều kiện anh em chơi bông tai mắc, còn không anh em chỉ cần chọn những cái dòng cần thiết thôi. Ví dụ con DK thì nó sẽ cần speed attack skill nhiều thì anh em sẽ lấy một dòng speed và một dòng excellent dam cũng được, không thì anh em thêm một dòng crit dam. Ba dòng này được, không cần dòng AG này có cũng được mà không có cũng được. Nếu có thì khi anh em đánh nhau với con GL ấy, nó sẽ hồi cái dòng tím này là cái gì nhỉ, cái nó hồi cái cột tím này nhanh hơn, hồi AG này nhanh hơn này, đúng rồi. Thì có AG để ra skill. Bên này thì anh em chỉ cần chú ý cần hai cái dòng như là skin dam này và skill max line nào cũng được. Còn ba cái dòng kia anh em không cần quan tâm đến được, nếu mà có được anh em mua max thì nó cũng có tác dụng hơn, ngon hơn. Thì BK anh em dùng tiêu quỷ, và anh em có điều kiện anh em mua thêm cái dinh này, cái dinh này là nó sẽ ở trong shop này, shop X, nó sẽ có trị giá là
5k boy. Phần dinh, cái dinh này nó có tác dụng rất là ngon, nó là giảm 15% giảm sát thương luôn, giảm 15 đam, đối thủ gây vào người phải giảm sát thương nhá. Này, 15% đam luôn, double đam, giảm 15% double đam. Anh em mua trong shop và anh em lên trên web, anh em đập lên 12 và add những cái dòng này vào. Ok, mình có lẽ mình sẽ làm video tới đây thôi. Đấy là tất cả những gì về DK, con DK mà mình đã chơi và trải nghiệm đúc kết ra. Anh em có thể tham khảo về cái class DK. Class DK nó thuộc một class rất là tốn kém đấy, anh em nên cân nhắc trước khi chơi. BK của nó cũng rất là cực, nhưng mà nếu một khi anh em nó luyện đến một cái tầm mà anh em cài được cái macro ấy, đến cái mức mà anh em dùng skill nó mượt luột là rồi thì solo 1 vs1 thì nó cũng không ngấy class nào đâu, 1 vs2 cũng được, đánh nó trâu bò và đam nó sốc rất là kinh. Ok, cảm ơn anh em đã xem video của mình. Mình sẽ tiếp tục về các class khác ở những video tiếp theo. Anh em có bất kỳ góp ý nào có thể comment xuống bên dưới. Tất cả ở đây chỉ là mục đích anh em tham khảo, không có cái gì là chắc chắn ở đây cả. Cảm ơn anh em đã xem video của mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại anh em.